Xin chào mọi người, mình là Danh và bạn đang nghe kênh podcast tiếng Việt giọng miền Nam với cô Danh. Đây là podcast dành cho các bạn đang học tiếng Việt và đây cũng là nơi mình sẽ nói nhiều hơn về tiếng Việt, cuộc sống và văn hóa của người Việt dưới góc nhìn của mình, một giáo viên dạy tiếng Việt. Dạo này mọi người có gì mới không? Mình thì luôn muốn là ở mỗi tập podcast sẽ có cái gì đó mới mới một chút để giúp mọi người cảm thấy hứng khởi hơn trong việc học tiếng Việt. Trong tập ngày hôm nay, mình sẽ kèm theo hình ảnh nữa để mọi người dễ theo dõi hơn nha. Để luyện nghe hiệu quả nhất, bạn hãy thử cố gắng nghe mà không cần nhìn phụ đề trước nha. Bạn cũng đừng quá lo lắng nếu gặp những từ hay cụm từ khó, vì mình đã chuẩn bị sẵn phụ đề bằng cả tiếng Anh và tiếng Việt ngay trong video này. Ngoài ra, ở phần cuối cùng của podcast này, mình sẽ cùng bạn nhìn lại và giải thích kỹ hơn những từ và cụm từ khó đã xuất hiện trong mỗi tập. Hy vọng 15 phút tới đây, bạn sẽ thấy gần gũi hơn với tiếng Việt và với cả mình nữa. Giờ thì cùng mình bắt đầu tập podcast hôm nay nha. Học viên của mình rất hay hỏi mình là ở Việt Nam, người bản địa hay còn gọi là dân local thường đi du lịch ở đâu? Dạo này mình thấy Việt Nam của mình đang trở nên khá là nổi tiếng trên bản đồ du lịch thế giới. Mình thường thấy bạn bè nước ngoài hay là học viên của mình khi đi du lịch Việt Nam thì thường nghĩ tới Hà Nội, Đà Nẵng hoặc là thành phố Hồ Chí Minh, những thành phố viral nổi tiếng trên mạng xã hội. Không biết là bạn có tò mò về những nơi low key hơn, ít người biết tới hơn, vừa không quá nổi tiếng trên mạng và cũng không quá đông khách du lịch không ta? Nếu đối với bạn, du lịch không chỉ là việc đi check-in tại những địa điểm nổi tiếng, mà là sự hòa nhập và cảm nhận đời sống hàng ngày và văn hóa bản địa, thì tập podcast này là dành cho bạn đó. Hôm nay, mình sẽ chia sẻ với mọi người một số địa điểm từ Bắc vô Nam mà theo mình là rất local và đáng để trải nghiệm nha. Bật mí với mọi người, nếu mà khám phá hết danh sách mà mình nói tới sau đây, chắc chắn là các bạn sẽ phải kéo dài chuyến đi tới Việt Nam hoặc là phải đi Việt Nam nhiều lần hơn nữa đó. Khi nói về du lịch, bạn đã từng nghe về từ đi phượt chưa? Đi phượt là đi du lịch bằng xe máy và thường phải đi đường dài. Các bạn trẻ Việt Nam và cả các khách du lịch nước ngoài khi tới Việt Nam cũng rất là thích chọn kiểu du lịch này. Điển hình như là Hà Giang Loop, một trend, một cái xu hướng du lịch rất là nổi tiếng trên mạng xã hội. Nhưng mà mình lại theo phe không thích đi phượt. Mỗi khi đi du lịch thì mình luôn ưu tiên là di chuyển bằng xe hơi và ở homestay hoặc là khách sạn. Có hai lý do chính mà mình chọn homestay. Thứ nhất là vì giá cả rất hợp lý. Thứ hai, điều quan trọng hơn là sự kết nối. Ở homestay, mình và các anh chị chủ nhà có thể trò chuyện với nhau như là những người bạn ghé chơi nhà vậy đó. Lúc đó không còn cái khoảng cách giữa khách và chủ nữa. Những homestay mà mình từng ở đều mang lại cảm giác rất là thoải mái như là ở nhà vậy. Tuy nhiên, khi đi du lịch với gia đình, nhất là khi có người lớn tuổi hoặc là các cháu nhỏ, mình sẽ ưu tiên chọn khách sạn. Vì các khách sạn lớn thường nằm ở trung tâm, gia đình mình sẽ không phải đi bộ quá lâu để tìm chỗ ăn, chỗ chơi. Một điểm cộng nữa của khách sạn là có dịch vụ phục vụ phòng. Phòng trường hợp người lớn hay là trẻ con đói bụng giữa đêm, mọi người có thể gọi món ngay lập tức. Còn nếu ở homestay giống mình thì mọi người sẽ có lựa chọn là mì gói hoặc là đồ ăn liền thôi. Với mình, thời điểm vàng để đi du lịch Việt Nam là khoảng từ tháng 2 tới tháng 4, tức là ngay sau Tết. Lúc này nắng vẫn còn rất nhẹ, biển thì xanh ngắt và bầu trời thì cực kỳ trong xanh. Ở miền Nam, thời tiết vẫn còn mát mẻ và cũng chưa có nắng gắt. Ở miền Bắc, sau mùa nồm ẩm, thời tiết sẽ khô ráo và có chút se se lạnh. Còn ở miền Trung thì đây là thời gian an toàn nhất để đi du lịch bởi vì chưa vào mùa mưa bão. Bây giờ mình sẽ bật mí cho các bạn những địa điểm mà tụi mình hay gọi là viên ngọc ẩn, Hidden Gems tại Việt Nam.
Đây là những nơi vẫn còn giữ được vẻ đẹp tự nhiên, hoang sơ và cũng chưa quá đông khách du lịch. Đầu tiên là ở miền Bắc. Bình thường khách du lịch sẽ nghĩ ngay tới Sapa hoặc là Hà Giang. Nhưng hiện nay, hai nơi này thì thường rất là đông khách du lịch. Thay vào đó, mình muốn gợi ý cho các bạn hai địa điểm khác, đó là Ninh Bình và Cao Bằng. Thiệt ra, mình chưa có cơ hội để đi hết tất cả các tỉnh miền Bắc đâu. Nhưng mà mình có nhiều bạn bè đã đi và chia sẻ rất là tích cực về hai địa điểm này. Đầu tiên là Ninh Bình. Ninh Bình là tỉnh nằm ở phía nam của thủ đô Hà Nội. Ở đây, bạn có thể đi thuyền để tham quan quần thể danh lam thắng cảnh Tràng An, một trong 9 di sản thế giới của Việt Nam. Ngoài Tràng An thì có một nơi rất thơ mà mọi người thường bỏ qua, đó là Tuyệt Tình Cốc, hay còn gọi là Động Am Tiên. Tuyệt Tình Cốc là cụm từ chỉ vùng hồ nước trong xanh, được bao bọc bởi những ngọn núi cao. Đạp xe ở đây, bạn sẽ thấy cây, cỏ và những dãy núi với độ cao thấp khác nhau, tạo nên một khung cảnh rất đẹp và cổ kính. Ninh Bình còn nổi tiếng là nơi có rất nhiều chùa cổ, vì hơn 1.000 năm trước, đây từng là kinh đô của 3 triều đại vua rất yêu kính đạo Phật, là nhà Đinh, nhà Tiền Lê và nhà Lý. Trong đó hoành tráng nhất phải kể đến chùa Bái Đính. Có một trải nghiệm thú vị là bạn hãy thử đi thăm chùa vào buổi chiều muộn hoặc là lúc sập tối thử xem sao nha. Khi đó, các tòa tháp bắt đầu lên đèn, nhìn cực kỳ lung linh và đẹp mắt luôn. Tuy nhiên, vì lúc này chùa bắt đầu vắng khách rồi, nên không gian rất yên tĩnh. Đôi khi sẽ thấy hơi sợ đó. Và nếu Ninh Bình là vẻ đẹp dịu dàng, thì vẻ đẹp của Cao Bằng thì lại rất thích hợp cho những bạn thích mạo hiểm và chinh phục. Đường đi ở đây khá đẹp và dễ lái hơn ở Hà Giang, nhưng mà các con dốc thì vẫn rất là cao. Điểm nhấn lớn nhất chắc chắn là thác Bản Dốc. Đây là thác nước tự nhiên lớn nhất khu vực Đông Nam Á, nằm trên đường biên giới Việt Nam và Trung Quốc. Khi đứng gần thác, bạn sẽ nghe thấy tiếng nước đổ ầm ầm rất lực. Nếu muốn trải nghiệm cảm giác mạnh hơn, bạn có thể thuê một chiếc bè bơm hơi để đi sát vào chân thác. Chắc chắn bạn sẽ bị nước bắn ướt hết người luôn, nhưng mà cảm giác thì rất là đã. Cả hai nơi này đều là những sự lựa chọn tuyệt vời nếu bạn muốn thấy một miền Bắc hoang sơ, hùng vĩ mà không cần phải chen chúc giữa quá nhiều người. Tiếp theo, tụi mình sẽ cùng đi vô miền Trung nha. Nếu Đà Nẵng hiện nay đã quá hiện đại, đông đúc khách du lịch và chi phí dịch vụ bắt đầu tăng cao, thì mình muốn giới thiệu hai ngôi sao mới nổi của giới trẻ Việt Nam, đó là Quy Nhơn và Phú Yên. Cả hai nơi này thì đều có biển hoang sơ, chi phí du lịch thấp và người dân thì siêu dễ thương luôn. Đầu tiên là Quy Nhơn. Đây là nơi mà bạn có thể cảm nhận được vừa đủ mọi thứ. Có biển xanh, có núi cao và có cả lịch sử lâu đời nữa. Điểm cộng lớn nhất là ở đây có rất ít khách du lịch quốc tế. Bãi biển thì cực kỳ yên tĩnh vào ban ngày. Người Việt mình thường chỉ tắm biển vào sáng sớm hoặc là chiều mát thôi. Nên nếu bạn ra biển vào giữa ngày, gần như cả bãi biển là của riêng bạn luôn đó. Quy Nhơn từng là thủ đô của vương quốc Chăm Ba xưa, nên bạn có thể ghé thăm các tháp chàm cổ kính như là tháp Bánh Ít. Và từ đây bạn cũng có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố từ trên cao rất đẹp. Đặc biệt nếu bạn ghé thăm bãi biển Kỳ Co, mình muốn bật mí cho bạn một cái secret spot, một cái điểm bí mật cực kỳ hay. Ở phía bên phải của bãi biển có một góc đá rất đẹp. Nhưng để đến được đây thì cũng hên xui. Có ngày thủy triều xuống thì bạn có thể đi bộ qua được, nhưng có ngày nước dâng cao thì lại không. Nếu may mắn mà đi qua được, bạn sẽ có một không gian riêng tư rất là tuyệt vời để ngắm biển đó. Và thêm một mẹo nhỏ nữa cho các bạn thích ngắm hoàng hôn như mình nha. Trên đường từ Kỳ Co lái xe về trung tâm thành phố, bạn sẽ đi qua cầu Thị Nại. Ngay dưới chân cầu có một con đường nhỏ dẫn xuống sát biển. Ngắm hoàng hôn ở đây thì thơ lắm luôn.
thơ ở đây ý mình là một cảnh tượng hoàng hôn đẹp như một bài thơ vậy đó. Và thứ hai là Phú Yên. Không hiểu sao mỗi lần mình nhắc tới Phú Yên, mình lại cảm thấy một cảm giác rất là gần gũi và dễ thương nha. Bạn hãy thử một lần dậy lúc khoảng 4 giờ rưỡi, 5 giờ sáng để ngắm bình minh. Bạn sẽ thấy mặt trời như là một quả cầu lửa khổng lồ, từ từ nhô lên từ đường chân trời, rất là đẹp. Phú Yên còn được biết tới với hải sản vừa tươi vừa rẻ. Bạn có thể tự mua mực tươi ở chợ, mang tới nhờ các cô, các chú bán hàng đổ bánh xèo mực á. Chỉ với khoảng tầm $1, khoảng 26.000 đồng, bạn đã có một bữa sáng ngon đúng chất local, đúng chất người dân bản địa ở đó luôn. Và nếu có thời gian, bạn hãy ghé Mũi Điện, nơi được mệnh danh là điểm đón bình minh đầu tiên trên đất liền của Việt Nam. Mình có một vài mẹo nhỏ từ bạn bè và ở trên mạng mình có nhặt được và mình muốn chia sẻ lại với mọi người. Trên đường đi, bạn hãy thử tìm trên Google Maps cụm từ Bãi Tiên. Đây là một điểm dừng chân có tầm nhìn cực kỳ đẹp để ngắm toàn cảnh biển từ trên cao trước khi tới Mũi Điện. Một điều rất thú vị trên đường đi bộ lên Mũi Điện đó là bạn có thể bắt gặp một bạn chó vàng dẫn đường lên khu Bãi Môn. Bạn chó vàng này rất là nổi tiếng trên mạng xã hội luôn. Nếu được thì bạn có thể chuẩn bị một ít đồ ăn để tặng cho bạn chó vàng này nha. Và đường đi bộ lên xuống thì mất khoảng 1 tiếng rưỡi. Nếu bạn muốn đón bình minh thì nên đi từ sáng sớm. Còn nếu bạn thấy đi bộ hơi mệt thì cũng đừng có lo, vì ở đây có dịch vụ xe máy chở bạn lên tận nơi luôn. Rất là tiện lợi và tiết kiệm sức để bạn dành thời gian ngắm cảnh và chụp hình nữa. Sau khi đã đi hết các tỉnh biển miền Trung thì mình muốn đưa các bạn lên cao chút xíu, đó là khu vực Tây Nguyên. Nhắc tới Tây Nguyên thì chắc chắn ai cũng sẽ nghĩ tới Đà Lạt đầu tiên. Nhưng mà hiện nay Đà Lạt đôi khi hơi quá tải khách du lịch rồi. Và mình có 2 gợi ý khác cho bạn, đó là Pleiku hoặc là Bảo Lộc. Đầu tiên là Pleiku, thành phố ngủ ngon nhất ở Việt Nam. Mình thấy trên TikTok mọi người hay gọi Pleiku như vậy và mình thấy cũng đúng đó nha. Bởi vì thời tiết ở đây quanh năm mát mẻ nên cực kỳ thích hợp cho việc ngủ nướng. Một trải nghiệm không thể bỏ qua đó là ghé thăm biển hồ Pleiku, hay còn gọi là biển hồ Tinh Ưng. Người ta còn gọi đây là đôi mắt Pleiku bởi vì mặt hồ trong xanh, nước thì có màu xanh ngọc bích giống như là một đôi mắt rất là đẹp. Pleiku còn là nơi lưu giữ văn hóa của người dân tộc thiểu số Pna và Cherai. Bạn có thể tìm hiểu về nhà rông, nhà mồ hoặc là nghe tiếng cồng chiên Tây Nguyên, một di sản văn hóa phi vật thể đã được UNESCO công nhận. Thứ hai là Bảo Lộc, thủ phủ của trà. Bảo Lộc nằm trên cùng một tỉnh với Đà Lạt nhưng mà ít khách du lịch hơn. Bảo Lộc mát mẻ quanh năm. Sáng sớm thì cả thành phố thường chìm trong màn sương mù rất là lãng mạn. Bảo Lộc có những đồi trà xanh mướt và những thác nước rất đẹp như là thác Đam Ri hoặc là thác Bảy Tầng. Nếu bạn đi từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đà Lạt bằng xe hơi, bạn sẽ đi ngang qua Bảo Lộc. Thay vì chạy thẳng thì mình khuyên bạn nên dừng lại ở đây một đêm để tận hưởng không khí trong lành và yên bình rất riêng của thành phố này nha. Cuối cùng, mình muốn đưa các bạn về với miền Nam thân yêu. Thay vì thành phố Hồ Chí Minh sầm uất hay là đảo Phú Quốc đã quá nổi tiếng rồi, chúng ta hãy thử tìm đến những trải nghiệm mới hơn nha. Đầu tiên là miền Tây, hay còn được gọi là đồng bằng sông Cửu Long. Nhắc tới miền Tây thì người Việt Nam sẽ nhớ ngay tới hình ảnh của cây dừa và sông nước. Bạn nhất định phải thử đi chợ nổi trên thuyền vào sáng sớm. Đó là nơi người dân mua bán trái cây và rau củ ngay trên mặt nước, rất là nhộn nhịp. Ngoài ra, ở miền Tây còn có những ngôi chùa rất đẹp của người Khmer, như là chùa Dơi hoặc là chùa Chén Kiểu với kiến trúc cực kỳ độc đáo. Thứ hai là đảo Phú Quý. Nếu bạn thích biển nhưng không thích sự ồn ào, hãy thử đi tàu từ Phan Thiết ra đảo Phú Quý. Đây là một hòn đảo vẫn còn rất là hoang sơ. Nước biển ở đây trong tới mức mà bạn có thể nhìn thấy đáy luôn. Bạn nên ghé thăm đỉnh Cao Cát, nơi có những vách đá bị
nơi có những vách đá bị gió bào mòn tạo thành những đường vân rất đẹp. Từ đây ngắm hoàng hôn là chuẩn luôn á. Một lưu ý nhỏ là có một hòn đảo nhỏ gần đó tên là Hòn Tranh. Bãi cát rất trắng và đẹp. Tuy nhiên, các bạn học viên của mình lưu ý nha. Hiện tại, người nước ngoài vẫn chưa được phép lên Hòn Tranh do quy định về an ninh quốc phòng. Cho nên là tụi mình hãy tận hưởng các bãi tắm khác ở đảo chính như là bãi nhỏ hay là Vịnh Triều Dương nha. Phú Quý còn được báo chí quốc tế bình chọn là top 10 điểm đến phải ghé thăm vào năm 2026 vì vẻ đẹp điện ảnh của nó. Vậy là hành trình khám phá Việt Nam của tụi mình tới đây cũng đã kết thúc rồi. Trước khi chia tay, mình muốn tóm gọn lại những từ vựng thú vị mà chúng ta đã gặp trong suốt chuyến đi này. Đầu tiên là đi phượt. Đi phượt là đi du lịch, chủ yếu bằng xe máy, thường là đi đường dài. Viên ngọc ẩn là những địa điểm đẹp, giá trị nhưng chưa được nhiều người biết tới. Danh lam thắng cảnh, những cảnh đẹp của núi sông, thiên nhiên hoặc là các công trình lịch sử nổi tiếng. Mình có nhắc tới quần thể danh lam thắng cảnh tại Tràng An là một trong 9 di sản thế giới của Việt Nam. Lực, dùng để tả sự mạnh mẽ và đầy năng lượng, như tiếng nước ở thác Bản Dốc đổ xuống nghe rất lực. Ngôi sao mới nổi, chỉ những địa điểm, những người hoặc là những thứ gì đó mới bắt đầu trở nên nổi tiếng và thu hút nhiều người biết tới. Vẻ đẹp điện ảnh là một vẻ đẹp hoàn hảo, sống động và nghệ thuật, giống như ở những thước phim trên màn ảnh rộng. Từ này mình dùng để kể về việc báo chí quốc tế khen đảo Phú Quý ở Việt Nam có vẻ đẹp rất điện ảnh. Sau tập podcast ngày hôm nay, bạn có tình cờ phát hiện ra viên ngọc ẩn nào ở Việt Nam mà mình chưa nhắc tới trong tập này không? Hãy chia sẻ cho mình biết dưới phần bình luận nha. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập podcast ngày hôm nay. Chúc các bạn luôn có những chuyến đi thật vui và đầy trải nghiệm ở Việt Nam. Và tập podcast hôm nay của Tiếng Việt Giọng Miền Nam với cô Danh cũng đã hết rồi. Chào bạn và hẹn gặp lại bạn ở những tập tiếp theo.